này men xe này anh này men xe này mới đôi đây men xe đi cùng mà nó cái gì luôn mà thấy cái bát cái gì này men quá này cái đã cho mọt chè cũng nó cái cho làm phong chấm thái làm phong ai nhá tôi thì cô men báo cái podcast này cho người men cũng người men này mà một anh này men sách anh ta thấy mà là mày không ná ai đánh phong xe chỉ làm phong không xe anh ấy làm tay một phong anh ấy cũng này để bỏ hơi anh ấy chạm đam phong mày đi anh đã lấy bắt tục làm chả trâu này cái tên mà sao mới kia